Cảm ơn Durex đã đồng hành cùng chúng tôi trên hành trình cởi mở về tình dục và tình yêu. Hãy bấm theo dõi và mua hàng chính hãng tại Shopee Mall. Ngoài ra, Durex vừa ra mắt dòng sản phẩm mới Durex Jeans vẫn đảm bảo an toàn cho cuộc yêu thêm thú vị với chất lượng bạn luôn tin tưởng từ Durex. Xin chào mừng các bạn đến với Cởi Mở. Đây là một chương trình mà chúng ta toàn nói về chuyện cởi mở mà thôi. Rất là cảm ơn Durex, hãng bao cao su hàng đầu thế giới đã đồng hành cùng với chúng tôi. Không có Durex thì rất là khó để nói những câu chuyện tình dục an toàn. Chủ đề của chúng ta ngày hôm nay đấy là hành trang hẹn hò thời digital. Xin được chào mừng đến với hai host còn lại của chương trình, đấy là Kỳ Nam và Trang Chuối. Mời các bạn giới thiệu bản thân mà trong đó có chữ hành trang. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Cởi Mở. Mình là Tảo Quốc Kỳ Nam và hành trang quay lại hẹn hò của mình sau hậu lockdown không có gì ngoài một mái đầu 4 tháng chưa cắt. Hi, xin chào tất cả mọi người. Mình là Trang Chuối và mong mọi người đừng hành trang. That's good. May đấy nhỉ, số may đấy nhỉ. Có tên dính vào đấy được. Rồi hôm nay mọi người sẽ thấy là chúng ta sẽ trò chuyện về một cái vấn đề mà cực kỳ là quen thuộc. Thế nhưng mà với một số người tối cổ thì nó sẽ lạ lắm. Xin mời hai người còn lại chia sẻ là cái gọi là cái hành trang để mà hẹn hò bằng các cái app của mọi người như thế nào. Ok, Nam thì là cái circle friends của Nam nó nhỏ và công việc ở nhà suốt ngày cho nên là app là thượng sách. Còn Trang thì thú thật với mọi người luôn là mình chưa bao giờ hẹn hò qua app. Mình chỉ hẹn hò. What? Đó là một sự thật nha mọi người, là mình chưa bao giờ hẹn hò qua app. Và mình cũng chưa bao giờ download app để hẹn hò. Lần duy nhất mà mình download app đó là để tìm hiểu, kiểu nghiên cứu về các bạn và nghiên cứu về app thôi. Đấy, thì Minh hay bị nói là gì nhở? Người chị thế hệ, nhưng mà lần này em hít khói của chị. Chị đã dùng không, cái đoạn về sau, những cái app về sau bây giờ như kiểu Bumble thì mình không biết. Thế nhưng mà cái thời mà Tinder đang hot và mới nổi á thì là Thế Minh có dùng và có đi hẹn hò. Và Thế Minh thấy rằng là có nhiều cách để hẹn hò ở cái thời đại số ấy lắm. Không phải mỗi là qua các cái app mà matching nhau, mà thực ra bất kỳ một cái app nào mà nó kết nối con người ta ấy, thì người ta đều có thể biến nó thành chuyện hẹn hò, đúng không? Thật là bất ngờ khi mà một cô gái có một cái podcast và một cái chương trình cực kỳ hoành tráng là Sex Education về hẹn hò, relationship lại hoàn toàn là tối cổ. Còn chị Minh, một cô gái cực kỳ là trời Nam trời Bắc, chỗ nào cũng đi, không trừ tối cổ, rất là dấu chân vương vãi khắp nơi nhưng mà không có dấu chân trên app. Vậy thì cái cuộc trò chuyện ngày hôm nay sẽ rất là thú vị, vì lần đầu tiên Nam đứng ở một phía và hai cô gái ở cùng một phía. Chúng ta sẽ cùng nói về những cái lợi hại của cái việc hẹn hò trên app, và liệu là chúng ta có đang bị phụ thuộc vào app quá nhiều và quên mất những kỹ năng thực chiến hay không. Và cuối cùng thì cái điểm chung của hai thế hệ chúng ta là gì? Vậy thì chúng ta sẽ tới với cái phần đầu tiên, như lời đồn là những cái nghe ngóng, những cái ý kiến mà thường là xuất hiện trong chương trình Người Lạ Ơi, hoặc là chúng ta nghe ở đâu đó, bạn bè chúng ta cùng nói. Và cái lời đồn đầu tiên nghe hoài luôn: hẹn hò trên ứng dụng thì rất dễ bị lừa tình. Cái nỗi lo lắng này có đã từng bao giờ mà nó xuất hiện trong đầu của hai cô gái chưa? Ủa em, Trang, có phải em là vì em lo bị lừa tình nên em không dùng app không? Sao em thấy là không cần dùng app thì vẫn có người lừa tình như thường mà. Thì đúng rồi. Nhưng mà trên app thì đúng là dễ lừa hơn. Đúng không? Dễ theo kiểu là cái này Nam chắc nhiều câu chuyện này. Tại vì thực ra là con gái mà nhìn thấy đàn ông hot thì cũng được. Thế nhưng mà thực ra là đàn ông, đây cái này mình nói cho thì bản thân mình thôi, là nó quan trọng nhất là cái như nào nhỉ, nó có cái mùi vị đàn ông qua những câu chữ
Với lại phụ nữ hay có tuyếp ấy, tức là trông với mình đẹp trai, với người khác thì cũng bình thường, không có gì hot lắm. Còn thì mình có đặc điểm là không có đi theo cái hướng là mình nhìn thấy ai mà hot quá ở trên Tinder hay là trên những cái app á, mình hay có cái nhu cầu là mình không có sấn vào vì mình nghĩ chỗ đấy hơi đông người. Chị Minh bị một cái bệnh là insecurity. Khi mà ai đó hot quá trên app á, mà họ match với em hoặc là inbox em á, suy nghĩ đầu tiên của em là what's wrong with you. Nghĩa là một là đây là profile giả, hai là anh có vấn đề gì không mà anh thích tôi vậy, anh hot quá mà. Nhưng mà cái điểm là điểm chung của tất cả mọi người phải clear một cái chuyện là khi trên app ai cũng có một phần gọi là insecurity cả. Cái lời đồn này chị đồng ý đấy, bởi vì chị thấy là chị sẽ nghi ngờ tất cả những ai mà lại khoe 6 múi hay là khoe là mình hot. Chị thấy chị sẽ đánh giá là một cô gái nếu mà mình định đi hẹn hò thì ok, mình nên trông sexy. Thế nhưng mà nếu mà mặc mỗi bikini thì là mình bảo là đây là lừa tình. Thành ra dai mà hot thì nó phải tỏa ra, ví dụ như là một bờ ngực kiểu như căng tràn ở đằng sau áo sơ mi thì rất là hot. Thế nhưng mà không có cái áo đấy mà chỉ có bộ ngực không thì thô. Đánh giá như thế là không. Vừa rồi chính là một cái insight mà tất cả những bạn đang ngồi đây nghe và muốn thành công trên app hãy đưa vào đầu. Chính là mình có thể quảng cáo bản thân, nhưng mà mình quảng cáo theo hình thức đa cấp hay là theo hình thức marketing có chiến lược, là tất cả là do cái đầu. Em thấy là mấy bạn nào mà trên app mà sử dụng kiểu phép ẩn dụ á, em sẽ cảm thấy ok, hay á, có cảm giác gì đó kiểu kích thích á. Nhưng mà kiểu giống như là vô mà kiểu rạch ròi nhà anh có xe, hay là nhà anh giàu lắm, hay là quen anh đi anh cho bao nhiêu tiền là thôi né. Hoặc là ví dụ như là chụp hình với xe hơi nha, là em cũng kiểu né luôn nha. Kiểu thấy giận lắm luôn á. Thì đấy rõ ràng là app là dễ lừa tình mà, đúng không? Em đồng ý, nó có rất là dễ mông má bản thân mình. Bởi vì sao? Khi mà mình lên app, mình bỏ qua hết tất cả những yếu tố đời thật, mình chỉ có cái CV trên màn hình thôi. Và mình cũng cần phải tiếp thị bản thân mình như thế nào nữa. Thì những cái hình ảnh mình lựa chọn có thể là từ 4-5 năm trước, hoặc là chỉnh sửa quá đà, hoặc là viết hoặc là copy đâu đó về luôn cũng có nữa. Thì cái tỷ lệ bị lừa tình nó nhiều. Nhưng mà khi mà mình aware nó rồi, mình biết rồi thì mình cũng có thể né được. Mình cũng thấy nếu mà mình quảng cáo mình quá đà, đi ra ngoài không giống như sự thật thì sao cũng rất là fail. Đó là lý do hôm nay mặc cái áo có chữ ủa nè. Ghê quá. Đúng là production designer, có prop biết các thứ đàng hoàng. Nhưng mà cái này chị nói thật là bạn chị, ví dụ bọn chị, những người mà có gia đình và có con rồi á, thì thỉnh thoảng trong những cái đêm night out cho vui á, thì chị vẫn nhớ có một cô bạn ở Hà Nội, sống ở Hà Nội, xong rồi vào Sài Gòn công tác. Thì một trong những cái trò vui của bọn chị đấy là lập cho một cái account ở trên Tinder, xong rồi chụp một cái ảnh trông kiểu siêu sexy, sau đó ghi những cái câu kiểu nghe nó đấy. Và cả một cái buổi tối đấy là cả nhóm có một cái cuộc vui, là bởi vì cứ xem là mình quẹt thế nào rồi ai sẽ bắt đầu trò chuyện đấy. Thì rõ ràng là mình tiếp xúc với app cũng có một chút là hơi không nghiêm túc. Mọi người nhớ là hồi cởi mở tập 9 á, em có nói cái vụ là tụi em có lập ra một cái đường dây hotline giải cứu chim én không? Là cái đường dây đó đã cứu bọn em rất là nhiều trong những cái cuộc hẹn hò, những cái cuộc tình không may ấy, là ra ngoài đời gặp nhau cái nhắn tin 5 phút nữa gọi điện thoại kêu tao về, 5 phút sau có mẹ gọi điện thoại, con ơi về gấp, mẹ cần con gấp. Vậy hả? Con về liền. Ủa Nam, chị hỏi này, thế thì tỷ lệ là bao nhiêu % là trong các cái cuộc hẹn thì mình ra mà mình không bị lừa? Khó vậy. Em nghĩ là em ở cái mức là trung bình, tức là khoảng thường là nó chỉ khác khoảng 30-40% so với hình ảnh và cái profile thôi. Tại vì mình cũng biết được là người ta đã mắc cấp lên nhiều rồi, mình hạ cái expectation của mình xuống. Nhưng mà hồi xưa lúc mà còn nhỏ đấy, lúc mà còn mới nhỏ chập chững vào xài app thì mình chưa có nhiều kinh nghiệm đâu, và mình khá là desperate, hơi bị desperate xíu, không tự tin mà. Xong rồi mình rất là dễ đưa bản thân mình vào những cái tình huống xấu và dễ bị cuốn theo cái nói thẳng ra là horny. Lúc đó cái là kiểu sao cũng được, cái tới nơi rồi mới thấy hối hận. Sau trải qua vài lần đau thương rồi thì mình rút được một cái kinh nghiệm là
chẳng thà ở nhà tự sướng xong cất app đi, còn hơn là đưa bản thân mình vào những cái tình huống không may. Trang chị có một cái chiêu này để cho em có câu chuyện để chia sẻ này. Em không cần nghĩ đến ý là em không cần nghĩ đến app hẹn hò, em có thể nghĩ đến app, cái này thì mình hay dùng này, những cái Airbnb với lại app booking khách sạn đấy. Thỉnh thoảng mình xem hình nó rất là long lanh. Với lại hay chụp ống kính góc rộng ấy. Không, người thì rất hay chụp ống kính để kéo nhỏ lại, nhưng mà khách sạn với các cái cho thuê rất là hay kéo rộng ra. Chính xác. Cũng hay bị lừa tình, và mình rất hay phải đọc review nó hơi tiếc là mấy cái app hẹn hò không có review những ex của bạn đấy hay là những người đã từng hẹn hò, đúng không? Chị nghĩ cái đấy đáng tin. Rating chấm sao như kiểu là xe Grab với Uber nhở. Nhiều sao từ những cuộc hẹn hò trước. Cái đó rất ác luôn á mọi người. Thì đó, chuyên môn chụp ống kính góc rộng để kéo người dài thòn lòn ra, xong ra ngoài đời bé xíu nhưng mà có búp bê. Thôi, tóm lại là cái lời đồn này, hẹn hò trên ứng dụng dễ bị lừa tình. Đồng ý là có, nhưng mà ở ngoài đời vẫn có những cú lừa rất dã man. Cho nên là hãy cẩn thận và hãy có kiến thức trang bị cho mình, dù đi ra đời hay là đi trên app. Ok. Đúng rồi. Đến với lời đồn số 2. Đây là cái lời đồn mà tấn công trực tiếp vào cả Thùy Minh và cả Trang Chuối đây. Đi săn thực địa thì ít lựa chọn, lại không phải là game của phụ nữ. Sao? Ít. Con bé không có đồng ý. Em không đồng ý với cái này. Em nghĩ là nó sẽ nằm ở tần suất đi săn này nha. Rồi cái độ mà chịu đi ra ngoài, từ cái hồ mà ra tới con sông, từ con sông mà ra tới biển để mà tìm kiếm những người phù hợp với mình. Vậy thì nếu như mà như là một người giống như Trang đây, là Trang là một người rất là cởi mở là một này, cái thứ hai nữa là mình thích giao tiếp, mình rất là hướng ngoại á, thì mình lại không cảm thấy cái việc là đi săn thực địa bị ít candidate. Thì mình cũng là một người không gặp vấn đề về việc là thế mình nên là người tiến đến. Thực ra là sâu thẳm thì mình vẫn thích là chắc cái này Trang cũng đồng ý, tức là mình phải, tức là thì mình cũng không thích là người sấn sổ. Tức là mình muốn là mình đưa ra những cái tín hiệu nó đủ mạnh để cho kéo con mồi tiến về phía mình, tự dâng hiến cơ thể cho mình, thay vì việc là mình phải đến tận nơi bắn cái bùm một phát, đúng không? Nhưng mà thì mình cũng thích cái việc là gần đây có những cái app hẹn hò mà chỉ có phụ nữ được mở lời trước thôi ấy. Đúng rồi. Là như vậy. Là cái đấy thì mình thấy rất là cấp tiến. Đúng. Nó cũng đánh thẳng vào cái việc là phụ nữ từ trước cái nay hay bị kiểu man gaze, tức là cứ bị là đàn ông là người kiểu watch xong rồi đi vào cô ấy trưởng mông đẹp nhỉ. Thế thì bây giờ cái câu chuyện này nó cũng khá là cũ rồi. Chúng ta đang ở một cái thời đại mà chúng ta nó không có cái sự phân biệt trên dưới trong cái việc hẹn hò. Đấy thì một số các cái app họ highlight cái việc đấy, nên họ nhấn mạnh cái việc là phụ nữ thực ra nắm quyền chủ động trong những cái này. Thì rồi đây là lời đồn là đúng rồi, bây giờ là năm 2021 rồi mọi người ơi. Em nghĩ là cái chuyện mà cho rằng ở trên app nó ít lựa chọn ấy, là có vẻ như là mọi người đang quen với những cái filter trên app, là mình được quyền chọn độ xa gần này, giới tính này, tuổi tác này, và app nó còn tự tính được cho mình cái interest của mình thích những gì, mình tick vào những cái box đó thì nó sẽ cố gắng nó tìm những người nằm cùng tầng mây, cùng tầng sóng, cùng sở thích với mình để gom lại cho mình match. Rồi những cái app bây giờ nó còn chia thị trường đó rất là kinh khủng, nó chia theo sở thích nữa, nó chia theo nhu cầu. Nếu mà mình có nhu cầu tìm sugar babies, có những cái app để cho mình tìm. Nếu mà mình có nhu cầu tìm những người chỉ là thuộc tầng lớp CEO hoặc là làm ở cấp lãnh đạo, nó cũng có luôn. Hoặc là influencers với nhau, nó bắt mình phải submit cả cái lượt followers, cái độ nổi tiếng nhất định để nó cho mình được register vô cái app đấy. Và tức là mình sẽ chỉ tìm được những người mà mình muốn thôi. Nó cho mình quá là nhiều lựa chọn. Thì thành thử ra là người ta có cảm giác là khi mà tôi tới một cái location ở ngoài đời thực chiến thì tôi chỉ có nhiêu đó trong một cái con mồi thôi. Nên cho rằng cái lời đồn này nó đến từ cái việc là nhìn theo cái hướng là tự mình kiểm soát cái lựa chọn của mình. Tuy nhiên có một vấn đề là khi mà mình có quá nhiều lựa chọn thì đôi khi là mình lại chẳng có cái lựa chọn nào cả, và mình mất đi cái sự ngẫu hứng một phần nào. Thì cũng thú thật luôn là em rất ít khi nào đi ra ngoài đời mà đi bar biết club liếc trong những cái môi trường mà mình gặp được cái người mình tự tin để mình nói chuyện. Nhưng mà trên app thì mình sẽ dễ hơn, bởi vì mình cầm điện thoại mình nói mà.
Thì Đúng rồi. Trang là một cái người đã thành công trong cái câu chuyện đi tìm được một cái người bạn đời. Thì mình cũng đã có chồng có con. Thì hai người có cái kinh nghiệm nào để chia sẻ để cho cái câu chuyện là cái sự lựa chọn bị giới hạn ở ngoài đời nó bị đập tan luôn hay không? Thì mình sẽ dùng đúng cái câu của Trang ấy, đấy là cái tần suất. Thực ra là chúng ta cố gắng tiết kiệm thời gian ở trên app, tất cả mọi thứ đều dâng lên đến trước mặt, đúng không? Và nó như là mình đi vào siêu thị vậy. Còn cái việc ở thực chiến ngoài đời nó giống như là mình luôn phải biết đích xác là mình định nấu món gì, và sau đó thì mình đi mua nguyên liệu. Thì cái việc này nó có thể nó không nấu được nhiều món một lúc, nhưng mà cái con đường đến thì nó sẽ đến như nhau, mình sẽ ăn no và sẽ happy với cái món ăn của mình. Nên là thì mình nghĩ là kể cả trên mạng hay ngoài đời á, đến cuối cùng chúng ta vẫn phải gặp nhau, đúng không? Chúng ta vẫn phải nói chuyện, chúng ta vẫn phải thích nhau bởi một cái gì đấy mà những cái tiêu chí, những cái gạch đầu dòng, những cái vị trí, những cái title, những cái nó ở dưới cả những cái đấy. Đúng. Thì cái đấy nó như nhau thôi, nó đều phải đào, muốn đào được vàng thì phải đào sâu. Những lựa chọn app nó có thể cho bạn những cái filter để mình chọn á, nó rất là bề nổi và nó chung chung. Tuy nhiên là để một cái mối quan hệ nó thành công, mình cần rất nhiều dựa vào chemistry này, những cái chiều sâu tâm hồn và những thứ bên trong xa đằng sau ấy, sâu trong này nè. Thì app nó không giúp mình được cái chuyện đấy, cho nên đừng tự chặt một tay của mình đi bằng cách là chỉ dựa vào những cái filter trên app này. Thử nhìn đôi mắt của mình mà xem. Nhưng mà cũng có đôi khi app thì nó lại cho mình cái cơ hội để kiểu gặp nhau, tiếp xúc với nhau. Yes. Rồi còn đi xa hay không thì nó sẽ thuộc về là vì chúng ta nói chuyện với nhau như thế nào, hiểu nhau thế nào, có tương thích hay không, kiểu như thế. Yeah. Cái đấy cho chị bổ sung vì chị thấy ý của Trang rất là hay. Đấy là app á, bằng cách nào đấy nó cho thấy cái người kia cũng là người sẵn sàng, đúng không? Tại vì là mình thấy một ai đấy, không ai mà tự dưng mà download app về nếu mà không đang đi tìm kiếm ấy. Còn mình hay khổ là gặp ở ngoài đời á, thỉnh thoảng cái người đấy đúng là đúng người rồi ấy, nhưng mà chưa đúng thời điểm, chưa phải là cái lúc người ta sẵn sàng trong mối quan hệ. Thì mình với anh nhà thì mình cũng như vậy, tức là biết nhau rất là lâu nhưng mà nó luôn chật nhịp, nó gọi là chật nhịp ở trong mối quan hệ. Thế nhưng mà trên app á, thì mình nghĩ là nó giúp chúng ta tiết kiệm cái thời gian đấy, là mình biết là hai cái người này đều sẵn sàng rồi. Thôi chị, ngay cả trên Tinder match với một cái bạn rất là hợp, chat qua chat lại rất là ok luôn, xong tới lúc đi hẹn hò bạn nói không, mình có bạn trai rồi, mình chỉ lên đây để kiếm người nói chuyện. Thì vậy má, nhà bao việc, rảnh quá. Thì đó, đó, lúc gặp mặt rồi mới nói anh hả? Không, chuẩn bị hẹn hò, chủ động hẹn hò tại chat thôi hả? Thì kiếm người nói chuyện đi lên Facebook mà kiếm đi bà nội. Tại sao lại như vậy? Thì mình thích lên Tinder để mình tìm kiếm những cái người có cùng nhân sinh quan với mình. Cái gì? Nhà tao cuộc ở đó với bận. Cho nên bên cạnh những cái filter về cái mục đích thì bạn cũng phải thật là rõ ràng với cái chuyện là mình xuất hiện ở trên để làm gì, để nói chuyện, để tìm long term, tìm quick fun, whatever, nhưng mà mình clear về cái chuyện đấy ngay từ đầu, tiết kiệm thời gian cho nhau. Ok. Yes. Cũng do là cái expectation nó quá khác nhau thì người ta lại đến với một cái lời đồn thứ ba, đó là trên 3 cái app này chỉ toàn là tìm one night stand và friend with benefit, làm gì tìm được real love. Ở ngoài đời chưa chắc tìm được real love. Thì đừng có đổ thừa là tại app, please. Cái chuyện tìm được real love nó là rất là may mắn, nó đến từ rất là nhiều những cái lần mua vé số khắp các loại. Vé số điện tử cũng có, vé số giò cũng có, vé số bán ngoài đường, sắp khuyên sắp cũng có, hoặc là bốc thăm trúng thưởng cũng có. Nó có rất là nhiều thể loại để tìm được real love. Thì đừng bao giờ đổ tội cho app là do app mà mình không tìm được cái này và không tìm được cái kia. Đúng không nè? Với lại thực ra cũng có một cái thực tế là ở trên app thì mọi người hay để giải quyết nhu cầu chóng vánh của mình, đúng không? Chính Nam cũng nói là Nam có những lúc mình có nhu cầu, mình mờ mắt lúc đấy mình. Với lại thì mình cũng ở trong những cái năm tuổi trẻ của mình, có nhiều những cái đêm. Sau này mình không còn cái cảm giác đấy nữa nhá. Thế nhưng mà cái hồi đấy có những cái đêm mình đúng nghĩa là mình gọi là cô đơn. Tức là mình rất là cần ở cạnh một cái người nào đấy, thì có một cái app nó cũng hay. Thế nhưng mà thì mình muốn cho mọi người thấy một cái quãng thời gian của kể cả cái app nổi tiếng nhất về hẹn hò là Tinder. Là lúc mình mới vào á, là mình không thấy mọi người gọi là gạ đâu.
Tức là mình sẽ thấy là người ta chưa mon men đến mức đấy. Có thể là vì cái app này nó khá là mới với mọi người không có được vẽ đường trước là tôi dùng cái này để làm gì, thì mọi người sẽ bắt đầu luôn là nói chuyện, trò chuyện đó. Sau đó thì mình sẽ thấy có một số cuộc trò chuyện là một số anh chàng là rất là sấn sổ, nói là em sống ở đâu, em ở đâu, chúng ta có thể gặp ở nhà em được không, là cái đấy là mình ngửi được mùi ngay đó. Thành ra là nó quay về câu chuyện là càng đông người thì sẽ có người A, có người B, có người this, có người that đó. Nhưng mà ngược lại cái câu chuyện mà nói rằng là những cái app này nó chỉ là để one night stand, để thật là chóng vánh, friend with benefit thì không hẳn. Bởi vì mình nhá, có 3 người bạn gặp những cái người mà sau này trở thành vợ và chồng của họ đều là trên Tinder. Và mỗi lần mọi người trong đám cưới hay là trong một cái buổi nào gặp mặt thì mọi người hay hỏi là ơi, kiểu how do you guys meet, hai người đã gặp nhau như thế nào á. Thì hội này kiểu như là kiểu cúi gằm mặt xuống như này, xong kiểu Tinder đấy. Thì thực ra là mọi cái câu chuyện nó sẽ có thể có kết thúc có hậu, chứ nó không phải là chỉ là một one night stand hoặc không thôi. Mà em thấy cũng nhiều lắm luôn á, chứ không phải đơn giản chỉ có bạn chị Minh nữa. Bạn em nhiều cực luôn. Bumble có nè, rồi Việt Nam Cupid có nè, rồi Tinder nè, đầy đủ hết trơn hết á. Với nếu như mà mọi người sợ rằng là không muốn đi lên để có friend with benefit hay one night stand á, thì trên cái profile ghi luôn không có nhu cầu tìm friend with benefit hay là one night stand, để mà ai có cái nhu cầu đó né bạn ra, đúng không? Nhưng mà ghi thế cũng sợ lắm ấy. Sợ bị mất. Không, lại stiff lắm ấy. Thế là thôi cô này chỉ muốn là cưới thôi à? Yêu là cưới à? Ý là nó hơi nặng nề đúng không? Vậy thì mình sẽ một cái là do content của mình thôi, cái bio của mình thôi. Thì mình có thể ghi là có định hướng lâu dài, nhưng mà cũng không có ngại. Yes. Không có ngại những chuyến phiêu lưu tình ái bất ngờ. Cái content nó quyết định rất là nhiều. Và thật sự là hồi mấy năm trước ấy, đi hẹn hò thì hay có cái kiểu là, hoặc là gặp trai thì hay là ôi anh chả bao giờ xài mấy cái app đấy làm gì em ơi, anh không có thích xài đâu, anh xóa hết, anh chỉ bấm vô anh xem thử là gì, anh thấy không hợp. Tức là họ cho rằng cái chuyện mà không xài app đó là một cái gì rất là cao cấp, và cái app là một cái gì đấy rất là xấu xa. Không, bây giờ là thời hiện đại rồi, cái chuyện xài app nó rất là bình thường. Nó là một trong số những cái công cụ bên cạnh Instagram, Facebook, WhatsApp, Zalo, tất cả đều để cho mình có thể connect với nhau. Thì mình hãy dẹp những cái định kiến về nó và mình tận dụng nó nếu như mình có cảm giác là muốn dùng. Còn không thì thôi, đứng ngoài rìa. Bởi vì như đây, trong cái podcast này là có 2 cô gái cực kỳ successful với chuyện là đi săn thực địa và săn được 2 anh chàng rất là ok. Là một người trẻ của thế hệ Gen Z, em có rất là nhiều những cái câu chuyện về hẹn hò thành công lẫn thất bại trên app, và cả cái bạn ex của em cũng là quen nhau trên app. Mà là sau khi bạn đã xóa app rồi, em inbox thì cái app nó gửi mail cho bạn đấy, nó là please come back, there's someone waiting for you. Trời ơi, một cách PR siêu xuất sắc. Thì bạn kể về lúc đó em xóa app rồi anh em, mà em thấy cái email nó báo như vậy, cái em quay trở lại login vô, em thấy anh, em còn có một câu chuyện còn đau đớn hơn. Đó là em đi du lịch Đài Loan thì em match với một cái anh chàng này rất là hot, vận động viên, cực kỳ gentleman, bự cũng là một lợi thế, nhưng mà rất là nhưng mà rất là nice, cực kỳ là gentleman với em. Thì mặc dù cả hai đứa đều biết là thằng này nó đi du lịch mà, cho nên là chỉ là one night stand thôi, nhưng mà treat em rất là với nhiều sự trân trọng. Và khi mà về nước rồi á, em rất bất ngờ là tiếp tục nhắn tin update cho em là hôm nay đi chơi cái gì, nhắn tin qua lại lâu lâu vài cái. Tức là nó cho mình những cái niềm vui nho nhỏ trong ngày, tại mình single mà mình rất cần những cái tin nhắn tinh mà bật lên nó vui. Cho tới một ngày nọ em reset cái điện thoại của em, và em hy vọng là cái phần mềm like đó chat cái đó của Đài Loan người ta phổ biến, nó sẽ giữ lại được cái contact đó cho em. Nhưng mà không, sau khi reset xong nó xóa hết tất cả những cái số điện thoại mà em lấy được ở bên Đài Loan, nó thay bằng số điện thoại ở bên Việt Nam. Em mất trắng tất cả những thông tin nào để có thể liên hệ lại được với người chồng Đài Loan của em. Và em sững sờ, em thẫn thờ, em ngồi nhìn cái điện thoại của mình và em nói rồi xong, một cuộc tình nữa không may. Chỉ vì phụ thuộc vào công nghệ mà mình không có những cái backup cho nó. Lần sau phải mua cuốn sổ chép ra nghe chưa? Đôi khi nó lại rất là cần thiết. Và em vẫn hy vọng có một ngày nào đó mình quay lại được Taichung và mình thấy lại được anh chàng này trên đó, và mình sẽ tìm lại được nhau. Và đó là một câu chuyện tình cảm thiệt là hay cho cởi mở season 2. Thôi cứ mơ đi nào.
Nào hết cái giấc mơ chưa để chị đến với phần tiếp theo để các bạn hạ cánh xuống nào. Đấy, bây giờ chị sẽ đến với phần người ta nói nhá. Phần này mọi người cũng biết rồi, nó sẽ gồm những cái thông số. Người ta cứ nói. Rồi, người ta nói 1. Dating app mở cửa cho người hướng nội đến với thế giới hẹn hò. Thì mình thấy cái ý này nó rất là hay, bởi vì từ trước nay chúng ta hay nói loài người chung chung. Thế nhưng mà đúng là những người introvert hướng nội một chút á, thì có cái nghiên cứu chỉ ra rằng là những cái ứng dụng hẹn hò giúp cho những người hướng nội dễ dàng tìm kiếm nửa kia hơn. Và cái chuyên trang này là chuyên trang The Very Well Mind. Đấy, với những cái người mà nhút nhát một chút á, thì họ rất là khó để mà mở lời trước. Thì những cái app như này thì có cái việc là giúp cho họ tương tác dễ dàng hơn, rồi cũng tìm cho họ những cái đối tượng tiềm năng mà đỡ phải gặp mặt trực tiếp. Đấy, chúng ta đều là những người hướng ngoại, chúng ta đang nói trước ống kính và chúng ta được truyền năng lượng từ những cái người đang theo dõi. Đấy, nhưng mà những người hướng nội thì ngược lại, mỗi lần mà nói chuyện với người lạ là người ta như bị rút ra cái năng lượng khỏi người họ đấy. Thì mình hiểu rất là rõ, bởi vì anh nhà Thùy Minh là một người hướng nội. Đấy, thì những cái việc là mình Trang hay dùng cái là đi từ từ lên á. Đó là Trang rất thích bảo là đừng có ngay lập tức, nó là cái technique là a foot in the door, đừng chỉ nhét một cái bàn chân thôi, đừng có đi sộc vào nhà người ta ngay. Thì cái app này nó chính là cái bàn chân này đấy, là người ta sẽ được bắt đầu. Và với những người hướng nội thì đây là cái việc giúp ích họ rất là nhiều. Hãy hình dung là nếu chúng ta không có đi thì họ sẽ khổ sở hơn rất là nhiều. Rất đồng ý. Đây là một cái phát hiện rất là hay. Và khi mà đi khảo sát vòng vòng trong Vietcetera thì đúng thật là cái cô gái mà xài app rất là nhiều ngồi trao đổi với em thì cũng nói là đúng rồi, em rất là hướng nội nam. Thì nhờ có những cái phần mềm để giúp cho mình tìm được một số những cái anh chàng thú vị để mình chat qua chat lại vui vẻ, mình tìm hiểu để mình phá băng. Nó là một cái công cụ rất là hay để giúp cho những người không giỏi ăn nói nhưng mà họ có cái khả năng nói chuyện và lắng nghe, thì họ dùng app. Nó là một công cụ mà sử dụng như thế nào là quyền quyết định của mình. Nhưng mà vừa rồi mình nói đến cái ý tốt của những cái app hẹn hò này đúng không? Tức là đấy là cái gọi là công năng của nó. Bây giờ mình sẽ nói đến một cái là tác dụng phụ này. Đấy là cũng theo cái người ta nói số 2 á, là dating app thì có ảnh hưởng trực tiếp đến cái sức khỏe tinh thần. Cũng theo trang The Very Well Mind thì 49 người sử dụng có cái dấu hiệu là sẽ rối loạn tâm trạng, hay còn gọi là mood disorder. Và cái đặc biệt là những cái app hẹn hò nó làm cho trầm trọng hơn những người đã bị mood disorder sẵn. Và trong khi đó thì chỉ có 20% nói rằng là hẹn hò trực tuyến thì là có lợi cho tâm trạng của họ thôi, còn đâu là 49% cho rằng là họ cảm thấy tệ hơn. Và cũng trên thực tế là những cái người sử dụng ứng dụng hẹn hò ấy đối mặt với một cái mức độ căng thẳng là gấp 3 lần so với những người không sử dụng. Con số này tăng lên nếu người sử dụng ứng dụng hẹn hò sử dụng thường xuyên, tức là mình càng sử dụng nhiều á thì mình càng chịu cái mức độ căng thẳng gấp nhiều lần lên. Thì đây là một cái thống kê. Theo mọi người thì tại sao cái việc dùng app này nó lại liên quan đến mức độ căng thẳng? Không, để thử như là một người không sử dụng app, em nói thử coi anh Nam thấy coi anh có thấy có liên quan gì không nha. Em nghĩ là chắc là vì cái lúc mà mình sử dụng app ấy, thì tất cả chỉ qua tin nhắn thôi á, mà cái tin nhắn á, bạn sẽ đọc cái tin nhắn đó bằng cái giọng của bạn, cho nên là đôi khi cũng là ngủ ngon đi, nhưng mà có thể là ngủ ngon, mà cũng có thể là ngủ ngon, thì mình có quyền đọc nó theo cái suy nghĩ của mình. Điều này nó sẽ làm cho người ta cảm thấy rất là áp lực, tại vì ok, mình không có biết được là người kia đang nghĩ gì hay như thế nào. Rồi xong rồi á, ở trên các cái trang mạng xã hội bây giờ á, thì ti tỉ những cái chuyện đó là làm sao để mà hunt được cô này, làm sao để hunt được anh này, thì mình lại có cảm giác sợ rằng là không biết cái người này có đang tính kế với mình hay không. Như ví dụ như đang nhắn tin với mình liên tục luôn, cái tự nhiên cái dừng, không nhắn 1-2 ngày gì đó, rồi sau đó lại nhắn liên tục, rồi lại dừng, không nhắn tin nữa, làm cho kiểu bị rối loạn lên luôn á, mà lại không gặp nhau ở bên ngoài bao giờ để có một cái niềm tin nào đó. Cho nên em nghĩ đó cũng có thể là một trong những lý do khiến cho người ta cảm thấy moody hơn rất là nhiều khi sử dụng app. Cái mà Trang vừa nói nó là cái văn hóa ghosting trên các dating app á, tức là mình không nhắn tin cho một người trong một thời gian, mình coi như người đó không tồn tại. Thì nó là một trong số những cái người ta gọi luôn là cái văn hóa ghosting ở trên app. Nó phần nào nó làm tổn thương những cái người mà quá invested cái cảm xúc của họ vào những cái app.
Ngoài ra chúng ta đều biết là trên mạng xã hội người ta hay trưng bày những cái gì đẹp nhất ra hết, thì mình sẽ tạo cái cảm giác là so sánh. Khi mà mình không xấu bối, ngực mình không khủng, nhìn mình không đẹp, không cao tới mét 8, mét 9, 2 mét, 2 mét rưỡi như là mình thấy trên app, thì nó tạo ra cái sự so sánh đó. Ngoài ra là ở trên các app dating rất là hay dễ bị chuyện là kỳ thị, bởi vì thay vì mình đặt dưới cái bio của mình những cái điều mình tìm kiếm, thì lại có một cái xu hướng đặt những cái gì mà tôi ghét, sẽ nói những chữ như là no fat, no fam, no Asian, không có nhu cầu tìm kiếm những người mập, người xấu, người châu Á. Tức là những cái sắc tộc và những cái sự đa dạng của con người á, lên trên đấy lại bị anti. Mình lên trên app mà tự nhiên mình thấy những cái người ta thay vì tìm những cái họ muốn thì họ lại đưa ra những cái mà họ không muốn, và nó tạo ra cái cảm giác áp lực cho mình. Rồi chưa kể trên đó cũng đủ thể loại người hết. Sẽ có những người rất là thô lỗ, tấn công mình, bully mình. Ở ngoài đời giận chuyện gì không biết, nhưng mà đi lên đây cái chat chít, cái ăn nói kiểu tấn công mình, thì nó luôn luôn tiềm ẩn những cái chuyện đó. Và cái chuyện này nó không chỉ xảy ra trên app, đúng không? Nó xảy ra trên mạng xã hội. Và ở ngoài đời thật ra nó cũng có thôi, chỉ có điều là bây giờ nó hiển hiện ngay trên cái điện thoại của mình, trên những dòng chữ mình đọc được và trên những cái tấm hình đẹp nhất người ta phô bày ra, thì nó ảnh hưởng rất là nhiều lên cái trí tuệ của lên cái tinh thần của mình. Thì như hồi nãy các cô gái có nói là nó sợ bị lừa tình á, thì thật ra là mình cứ nghĩ là xung quanh mình chỉ toàn là những người đẹp, họ thành công trên app thôi, nhưng mà mình không có biết được là thật sự những cái hình đó là cách đây 10 năm rồi, hay là đã chỉnh sửa quá đà, hay là hình của ai. Mình chỉ cần biết là mình cảm thấy mình không được như người ta, hay là cái tinh thần mình nó đi xuống, và mình cứ bị từ chối quá nhiều, fear of rejection, cứ bị từ chối trên app. Do đó là nó chính là một cái con dao hai lưỡi, và mình phải aware được cái chuyện đấy. Mọi người cũng có nhớ là cái thời gian này Facebook bị lên án, và có những báo cáo cho rằng là Instagram thì ảnh hưởng đến cái sức khỏe tinh thần của các cái người trẻ không? Bởi vì là họ phải sống với cái hình ảnh ảo mà họ đã xây dựng á. Đấy, thì mình nghĩ là cái đấy cũng là một cái ảnh hưởng chung liên quan đến tất cả những cái thế hệ người mà dùng số nhiều. Cái điều thứ hai nữa là cũng có những cái chứng minh họ cho rằng là và cái này Nam cũng nhắc đến ấy, đấy là mọi người có thấy là khi mình ngồi trong xe ô tô á, mình sẽ thô lỗ hơn. Tức là mình đi xe máy không bao giờ mình chẳng may mình đâm vào ai, chẳng không bao giờ mình quay người ta chửi đấy, nhưng mình ngồi trong một cái ô tô thì mình sẽ chửi lên là điên à, lái xe như thế à, tức thế đấy. Thì mạng xã hội nó cũng y chang như thế, là khi mình không nhìn thấy quá là rõ danh tính biết mặt của nhau á, thì mình sẽ thô lỗ hơn với nhau. Đấy thì là cái chung. Thì mình còn nhận thấy thêm một cái đặc điểm nữa là mọi người có để ý là trong cái đợt giãn cách này á, là mọi người căng thẳng hơn không? Tức là thì mình làm việc và mọi người không được gặp nhau á. Tức là mình mới công nhận là khi mà gặp nhau thì nó có up, nó có down, đúng không? Vẫn còn xả được vào nhau và người này người kia hút cái năng lượng. Còn đây là có mình với màn hình hay là mình với cái màn này. Thế là mình không được xả vào đâu á. Và cái đấy nó tạo thành một cái sự kiểu ức chế về mặt không có trao đổi năng lượng ấy. Nên mình nghĩ là cái app hẹn hò nó bị chui vào trong đúng những cái sản phẩm về số, khiến cho con người ta phải căng thẳng kéo theo. Mới chui vô trong một cái phòng đóng kín, không có ai hết. Nói về chuyện mà cyberbully á, thì chúng ta có Trang ở đây là rất là khổ, bởi vì cái kênh YouTube của Trang thường xuyên nhận những cái comment thô lỗ, tục tằn, và cả cái group về sex education của Trang cũng vậy nữa, cũng đủ các thể loại vào để tấn công những người phụ nữ trên đấy, tấn công những cái quan điểm đúng đắn nhưng mà nó lại nằm ngoài cái tầm hiểu biết của người ta. Thế là hoàn toàn có thể hiểu tại sao là đối với một số người cái chuyện xóa app là một cái quyết định rất đúng đắn. Và em cũng chia sẻ luôn là trong cái thời gian lockdown này cái điện thoại của em nó sẽ tự động nó xóa những cái app nào mà em ít dùng tới nhất, bởi vì để giữ cái bộ nhớ. Thì toàn bộ tất cả những ứng dụng về hẹn hò của em sau một thời gian em nhìn lại xóa trơn rồi. Em muốn xài thì em phải tải lại, và em cũng chưa có động lực để xài, bởi vì mình đang bị rơi vào cái tình trạng là hậu lockdown, có một cái trạng thái đó là chưa thật sự ready để quay trở lại với đời thật và đi hẹn hò, và tốn quá nhiều năng lượng cho chuyện đấy. Chị tưởng do em chưa cắt tóc chưa? Chị tưởng em chưa đao lại vì em chưa cắt tóc, với lại em chưa được tiêm mũi 2 chứ. Em hãy nhìn thẳng vào vấn đề đi. Cay thật sự. Kỳ quá, tấn công người ta hoài à. Rồi bây giờ mình nói đến cái ý mà nó rộng hơn một chút, nói vui thôi. Bây giờ nhá, đây là cái fact này, đúng không?
Đấy là đi săn thực địa, tức là cái chuyện hẹn hò thực tế ngoài đời ấy đang dần lép vế hơn so với dating app hẹn hò trên mạng. Theo một cái nghiên cứu của Đại học Stanford về cái cách hẹn hò trực tuyến thay thế các cách gặp gỡ khác ở Mỹ ấy, vào 2 năm trước, thì là họ sẽ thấy là hẹn hò trực tuyến đã trở thành cái cách mà người trẻ gặp gỡ hàng đầu, chiếm 40% thị phần. Còn tất cả những cái cách gặp gỡ khác là ở ngoài quán bar hay là nhà hàng hay là trong vũ trường thì đều kiểu giảm xuống đáng kể. Thì đây là một câu chuyện thực tế nhé. Và tuy nhiên cái thực tế này mình cũng đang nói là nó ở Mỹ, nó có thể có những cái mẫu số đúng sai. Thế thành ra câu chuyện là bây giờ cho chị hỏi Trang là Trang, nếu giả sử em được sinh ra vào thời này và cái cách gặp gỡ phổ biến nhất vẫn là qua mạng, thì em nghĩ là em có khác đi nhiều không? Em nghĩ là chắc là em sẽ khác đi nhiều á. Chắc là em sẽ ít kiên nhẫn hơn. Em nghĩ là vậy, em sẽ ít kiên nhẫn hơn. Và sao ta? Chắc là sẽ khó có những cái mối quan hệ sâu sắc hơn đó chị. Em có cảm nhận là nếu như em sinh vào thời này. Nhiều thông tin quá. Nam thì là gần như là em chính là người di chuyển sang bên thế giới ảo rồi còn gì, đúng không? Em hẹn hò chủ yếu qua trên mạng đúng không? Nói vậy không đúng, bởi vì em chọn cái app như là một cái điểm jumping point, một cái điểm mình nhảy. Tuy nhiên là khi mình vẫn phải ra đời, mình vẫn phải nói chuyện, vẫn phải là một con người decent, đàng hoàng, lịch sự, văn minh để nói chuyện với người ta, để thu hút người ta trên ngoài đời. Nhưng mà em đồng ý với cái chuyện là do là cái công nghệ và cái kỹ thuật bây giờ nó quá tối tân, và cái điện thoại là cái thứ vật bất ly thân rồi, thì mình không chống lại cái chuyện hẹn hò thực địa nó đang giảm dần. Và em có phát hiện ra, em đọc được một cái bài nghiên cứu rất là hay về cái chuyện cái app ấy, những cái app hẹn hò nó thậm chí đang thay đổi luôn cả cái nhân loại, cái human race, bởi vì nó cho con người ta cái khả năng có thể hẹn hò, gặp gỡ giữa các thể loại chủng tộc, quốc gia và cả tầng lớp xã hội nữa. Thay vì mình chỉ có thể gặp những người trong cái vòng tròn của mình nhỏ xíu trong công việc, thì bây giờ mình hoàn toàn có thể gặp một người ở rất là xa, khác về màu da, tiếng nói, rồi khác cả về cái thu nhập, khác cả về cái tầng lớp địa vị xã hội nữa. Nó tạo nên một cái sự hòa trộn rất là nhanh, khiến cho cái nòi giống loài người nó đang phát triển theo một cái hướng cực kỳ thú vị. Nếu mà các bạn đã đọc qua cái cuốn Homo sapiens viết về lịch sử loài người ấy, thì chúng ta biết là một người được sinh ra theo như cái bộ ADN và theo như lịch sử tiến hóa ấy, mình chỉ có thể nhớ được và biết được có vài trăm người thôi, và bình thường có cái xu hướng là sẽ kết hôn và sinh đẻ trong cái tribe của mình. Tuy nhiên không, vào thời nay thế giới phẳng có sự giúp đỡ của app, chúng ta có thể đi ra khỏi cái bộ lạc của mình và tiến tới những bộ lạc khác để săn bắt hái lượm. Giống như em với chị Minh á. Yeah, đúng rồi, bọn chị là đâu có cần đến app đâu Nam. Bọn chị đã chiến thắng human race. Chị đã vượt rào sang một cái bộ lạc khác từ lâu rồi em ơi. Chị còn đã sản sinh ra một thế hệ mới của cái bộ lạc mới rồi. Ok, vậy là em có cảm giác là công nghệ dù nó phát triển đến thế nào đi chăng nữa, cái kỹ năng săn bắt hái lượm đều là vẫn là quan trọng. Vẫn rất quan trọng. Hai cô gái chuyên môn đi ra ngoài. Chị hỏi một câu hay hơn này. Mọi người có nghĩ đến một lúc mà nó sẽ thay thế hoàn toàn không? Tất nhiên, nếu mà mình xem những cái khoa học viễn tưởng, mình sẽ thấy tình dục thậm chí có thể được thay thế, đúng không? Mà chắc chắn là Nam với Trang xem cái phim Her chưa? Đúng không? Là người ta có thể... Tất nhiên là tình dục nó sẽ thỏa mãn không phải bằng cái cách trực tiếp. Thế nhưng mà sau đấy họ sẽ thậm chí có những cái búp bê tình dục, đúng không? Hay là họ tạo ra những cái búp bê mà thì mình nhớ trong phim Black Mirror ấy, tức là một cái người chồng qua đời của mình hoàn toàn có thể tạo thành một cái với AI mình có thể tạo thành đúng cái người chồng đấy, hoàn toàn ảo. Mọi người có nghĩ đến một cái viễn cảnh là bây giờ nó chỉ thay đổi cách thức người ta hẹn hò, nhưng mà sau này kể cả câu chuyện tình dục cũng sẽ được thay thế không? Em không nghĩ như vậy nha chị Minh ơi. Em nghĩ là nó sẽ có một cái chu kỳ. Nó sẽ có một chu kỳ cho bất kỳ chuyện gì đi nữa. Giả sử giống như là bây giờ thì mọi người
em giả sử giống như là khoảng tầm 5 năm trước đi, thì mọi người nghĩ rằng là những cái thuyết về năng lượng nè, hay là ví dụ như những cái chuyện mà về tâm linh á, người ta hay mang cái mác đó là nó mê tín dị đoan. Nhưng mà 5 năm trở lại đây đi thì càng ngày càng có nhiều người họ tìm kiếm về ok, quay ngược lại về bên trong nè nha, phát triển bên trong nè, rồi những cái về năng lượng nè, rồi những cái thuyết Á Đông á, lại bắt đầu trở nên lên ngôi. lại lên ngôi trở lại. Thì em vẫn tin rằng là nó sẽ đến một cái giai đoạn nhất định mà con người của mình sẽ thay đổi và quay ngược lại cái việc đó là connect giữa con người với con người, mà không có sử dụng app nhiều như bây giờ nữa. Em thì em tin là như vậy. Nội mà qua cái đoạn giãn cách này không thôi là tự nhiên cái mọi người cảm thấy trân trọng hơn cái khoảng thời gian mà có thể gặp được nhau và có thể được nói chuyện với nhau kiểu một. Dạ, đồng ý và đồng ý. Yes, cái ngày mà em được gặp lại bạn của em á mọi người, em bị im lặng luôn á, mà không phải em im lặng gì em không biết nói cái gì, mà em kiểu holy this is real, like em đang thấy hai con người nói chuyện với nhau chứ không phải là qua cái màn hình giống như thế này. Em có một cái chia sẻ này rất là thú vị, đó là trên app ấy có một cái giai đoạn là người ta phải tìm cách để mà diệt những cái con bot ở đây là autobot ấy, tức là được những cái trang web nó cài vào để đi chiêu dụ, có nghĩa là cũng hi chào bạn, nhưng mà cuối cùng là sẽ dụ người ta click vào một cái link để đi ra trang khác, bị lừa đảo. Thì nó có cái chuyện đấy, tức là hoàn toàn do là công nghệ thì con người ta có thể lợi dụng nó hoặc là ứng dụng nó. Thì em cũng đã từng được một nhãn hàng công nghệ mời để viết những cái dòng chat để là ngồi nói chuyện giỡn qua giỡn lại với người ta, nhưng mà cuối cùng sẽ là giới thiệu cái chiếc điện thoại thông minh. Thì tức là hàng trăm hàng ngàn con người có thể cùng lúc chat và máy tính nó cứ trả về những câu trả lời rất là thú vị và hài hước để cuối cùng dẫn tới một chuyện là bán một cái sản phẩm. Thì đó là cho thấy được là công nghệ luôn luôn có tìm cách để nó tìm cách nó tranh giành cái sự tập trung và cái sự quan tâm của mình. Tuy nhiên là cái heart của mình, cái mind của mình, nó là những cái thứ rất là bí ẩn và mầu nhiệm, thì mình có thể trân trọng nó và mình tiến vào cái kỷ nguyên mới này mà không có bị mất đi cái phần hồn. Nhưng mà chị có thể đảm bảo rằng là nếu mà cái viễn cảnh mà chị vừa vẽ ra như kiểu trong phim khoa học viễn tưởng đấy á, tình dục sẽ an toàn hơn. Còn người ta không gặp nhau thì sẽ không cần phải đeo bao cao su, vẫn có thể an toàn, mọi người có công nhận không? Còn nếu mà bây giờ, tất nhiên là còn lâu mới đến thời gian đấy, và tất cả những cái khoái cảm mà chúng ta đang nói đến nó vẫn là phải những thứ bằng da bằng thịt, phải ngửi thấy, phải cảm thấy. Nhưng mà điều đấy nó cũng kéo theo một cái việc là nếu mà chúng ta muốn an toàn thì chúng ta phải trang bị thật là đầy đủ về kiến thức, lẫn như là đấy, đơn giản thôi, ngủ với nhau thì phải biết dùng bao cao su. Nhưng mà nếu mà mình mà gặp người máy chẳng hạn, nhưng mà cũng có thể đến lúc đấy người máy sẽ phát triển ra một số căn bệnh sẽ lây. Thành ra nhưng mà quan hệ là kết nối thôi. Quan hệ là kết nối nha mọi người. Thế người ta mới là người ta nói, còn bây giờ chúng tôi nói nè. Khi mà các cái công ty công nghệ họ nhận ra cái tầm quan trọng của họ thì họ sẽ phải tự giác giúp đỡ ngược lại cái cộng đồng mà đang sử dụng phần mềm. Thì khi mà em đi du lịch qua Ấn Độ ấy, em bật app lên ấy, thì ngay lập tức cái thông báo đầu tiên app gửi cho em là nơi bạn đang đi không thật sự an toàn đối với người đồng tính. Hãy luôn luôn kiểm tra vị trí và những cái biện pháp bảo vệ ở nơi đây. Và đặc biệt là ở các app mà khi họ về Việt Nam ấy, thì họ làm những cái chương trình livestream và chạy quảng cáo, tự họ chạy trên app về cách bảo vệ bản thân trong cái chuyện mà sức khỏe tình dục nè. Họ thậm chí còn mướn porn star để quay những cái clip rất là hot, nhưng mà mục đích là dạy người ta cách sử dụng bao cao su. Tức là họ biết đối tượng của họ là ai, cần gì và cần phải làm gì để đánh đúng vào đối tượng đấy để bảo vệ. Thì em thấy những cái chiến dịch mà mời porn star cháy chuối chà bá lửa xong dạy người ta cách đeo bao cao su, em thấy cực kỳ hiệu quả. Cái hay, em biết cái porn star đó là ai rồi đó. Hay lắm chị, hay. Ở trên Blue Date phải không anh? Đúng rồi. Rồi khi mà em đi qua nước ngoài em bật Grindr hay là Chatty, những cái phần mềm mà của gay á, thì ngay lập tức em sẽ được cảnh báo là ở khu vực này không an toàn, bởi vì cái luật pháp nó cho phép. Hay quá. Đấy, đến bây giờ mới lộ ra là ai dùng và ai không dùng này. Chị cũng giả vờ được nửa chặng đường, nhưng mà đến đây chị xin được rớt lại. Chị đúng là team kiểu không xài app mấy. Rồi ok, tiếp theo rồi đến phần của Trang đây này. Tôi tò mò quá. Vâng. Một người không dùng app xem chia sẻ thế nào nào.
Rồi bây giờ là đến phần của Trang. Đầu tiên đó là làm sao để làm chủ các ứng dụng hẹn hò. Em xin phép là em không có ý kiến gì trong chuyện này. Không biết gì hết. Dạ em mời Thánh App Kỳ Nam. Dạ. Ok. Nói làm chủ thì nghe hơi ghê quá và có vẻ như Nam rất là thành công trên app, nhưng mà không, Nam là thuộc cái tầng lớp mà bình dân đó mọi người. Cũng có fail và có fail và có thắng. Thì nhờ những cái lần fail đó thì mình có rút ra được một số những cái kinh nghiệm để khiến cho cái profile của mình trên mạng nó đẹp này. Là thứ nhất, mình có thể lựa chọn những tấm hình ánh sáng đủ và nó gần nhất với con người thật của mình. Có thể mông mái một tí xíu nhưng mà đừng có quá đáng, bởi vì bây giờ nhìn vào là biết cái app bạn đang xài để chỉnh là nó đến từ đâu rồi. Đừng lừa quá, với lại cũng đừng có 5 tấm hình là nít hết 5 tấm đeo kiến đen. Thì nó không có được, nó không có được gọi là hấp dẫn cho lắm. Thứ hai là hãy thật sự văn minh trong cái bio của mình. Thay vì nói về những cái mình ghét và kỳ thị người khác, hãy nói về những cái mình yêu, những điều mình tìm. Vui vẻ, hài hước, nhẹ nhàng một chút để cho không khí nó dễ chịu hơn. Don't be a jerk. Và cái số 3 chính là mình luôn luôn phải giao tiếp mà, thì mình hãy nói chuyện một cách thú vị và đầu tư một chút xíu vào cái câu nói của mình để kích thích người ta trả lời lại với mình. Bây giờ mình đang coi Facebook mà người ta quảng cáo những cái mà không chung với mình là mình đã không click rồi, thì mình đi nói chuyện với người ta thì mình phải làm sao để cho người ta có cảm giác là người ta muốn nói chuyện lại với mình, thì nó mới thành công. Thứ tư là mình phải cực kỳ là rõ ràng trong cái mình rõ ràng một chút xíu trong cái chuyện mình tìm kiếm để làm gì, để tránh cái chuyện mất thời gian của nhau. Và hãy cực kỳ quan tâm tới cái cyberbullying. Mình có thể là nạn nhân, đồng thời mình cũng có thể vô tình trở thành người đi bully người khác. Do đó luôn luôn update, không phải cái app không, mà update nhận thức của mình và update hình ảnh của mình nữa. Đừng xài hình quá xa xôi để tới khi ra ngoài đời gặp nhau cái Với chỉnh vừa thôi mọi người ơi. Chỉnh quá đôi lúc cái mình cũng quên mất là mình sao luôn. Chỉnh đánh bay cái sống mũi luôn. Thiệt. Và nhưng mà có thể thử về xài app, nhưng mà nếu mà bạn cảm giác nó không phải là nơi chốn dành cho bạn, nó quá xa lạ và nó không cần thiết thì hoàn toàn bình thường. Một lần nữa, app không xấu, app không tốt, app là một công cụ và chuyện xài nó hay không xài nó là lựa chọn của bạn. Ok. Và tại sao không cân bằng, đúng không? Cân bằng giữa xài app và đi đánh thực địa, em nghĩ như vậy là sẽ đẹp nhất. Đúng vậy. Và nhắc tới thực địa, xin mời hai cô gái săn bắt hái lượm. Yes. Bây giờ xin đến phần số 2, đó chính là làm sao để thực chiến tốt và hạn chế phụ thuộc vào dating app. Em mời người chị Thế Hệ nói trước. Thì mình thấy tất cả những cái chiêu dùng mà sử dụng được trên app dating của nam á, nó cũng bằng cách nào đó nó cũng chính là cái chiêu mà mình có thể dùng ở ngoài đời. Thứ nhất, muốn đi săn bắn hái lượm thành công đúng không? Thì bạn là ai? Trông bạn như thế nào? Nó chính là phần chọn ảnh profile. Mọi người có thấy không? Thùy Minh và Trang có một cái mái tóc nó rất là khác người. Mình chỉ đưa tạm ví dụ thôi, nhưng mà nó giống hệt như bạn chọn cái ảnh profile của bạn đưa lên dating á, mình phải hấp dẫn, mình phải khác một chút, mình phải tạo được sự chú ý, đúng không? Thì nó còn ở ngoài đời nó còn là chuyện là bạn ăn mặc như thế nào. Thì mình thấy rất là nhiều cô gái rất là khổ về cái việc đi đôi giày cao gót ấy. Mình rất là people watching, mình hay vào trong club, mình hay nhìn thấy nhẫn là cái buổi những cái buổi tối cuối tuần ở một cái bar club mà nó sang trọng, mà nó tập trung nhiều những cái người mà trông kiểu như là hoa lá cảnh fancy, và nhiều khả năng là bạn sẽ về nhà, không phải bị về nhà một mình ấy. Đấy. Thì mình cũng đồng thời nhìn thấy là trông các cô gái bước vào cái việc đi vào cái chỗ đấy ấy, trông cái giày cao nó bị cao quá ấy. Tức là con gái hay bị sợ là trông lùn mà, muốn chân mình dài mà, nhưng mà đi một cái đôi giày cao gót mà nó không thoải mái hoặc là nó không xịn ấy, tất cả mọi người đều nhìn thấy điều đấy. Và đi trông nó thiếu đi cái sự hấp dẫn. Chân bạn có thể dài hơn nhưng mà nó không thoải mái. Đấy thì cái mini drip bó và giày cao gót là thì mình thấy là đôi khi là sai lầm trong việc up ảnh avatar đấy. Đấy là đấy thì bạn là ai, trông bạn như thế nào, bạn có thời trang không, bạn có gây chú ý không, bạn có thoải mái, bạn có vẻ như đang having fun không, đấy chính là avatar, đúng không?
Đúng. Thì cái tiếp theo nữa nó sẽ là cái chuyện bắt đầu swipe, nên là mình có make a move hay không, mình có quyết định là đến cái người đấy trò chuyện, mình có đưa tín hiệu hay không đấy, thì nó cũng phải khéo léo. Nó có nhiều kiểu đưa tín hiệu lắm. Thì mình thấy ví dụ trong một cái quán bar nhá, là cái việc cô gái đấy trông có vẻ enjoy và nhảy nhót ấy, với bạn bè ấy, là đã là một dạng tín hiệu này. Nam ơi, trên mạng thì là mình swipe đúng không, nhưng mà ở ngoài ấy, mình trông cái cô gái mà, tại vì sẽ không ai trò chuyện với một cô trông kiểu cứ rú xong rồi không đấy, thì trông mình có vẻ cởi mở, thì đấy là một dạng swipe. Cái thứ ba, Nam nói về cái việc là bắt đầu phải nói chuyện rồi các thứ này nọ đấy, thì nó cũng giống như thế. Khi mình trò chuyện mình đừng có mà say khướt, mình đừng có mà cái gì cũng kể ra, mình phải có duyên một tí chứ. Đấy thì ngoài đời nó y như trên app. Thế xong sau cùng gọi là ok ưng nhau rồi thì nó lại là còn 200 cuộc hẹn trong tương lai đang chờ bạn, khiến bạn phải update bản thân. Đúng rồi. Y chang. Đúng rồi. Nhất là cái vụ xịn đó mọi người. Nếu như hôm nào mọi người đã quyết định xịn quắt cần câu cùng với các cô bạn rồi thì thôi mình đừng nói chuyện. Tại đến lúc mà mình nói chuyện mình sẽ bị bể đó mọi người. Tại vì lúc đó mình có nhớ gì đó. Với lại lúc đấy về sau nguy hiểm nữa. Cái đấy về sau nguy hiểm lắm. Tại vì rất là nhiều người, các cô gái say, có mấy cái cấp độ say xịn á, là nhiều khi mình không có tự chủ bản thân á. Tất cả những cái lỗi lầm về tình dục á, nó cũng xuất hiện ở trong cái thời gian này đã. Lúc đó là mình sợ là không có được may mắn đó mọi người. Thì và bên cạnh đó là đôi khi mình sẽ có những cái quyết định rất là ngu xuẩn. Mình giả sử nó không ngu xuẩn tới cái cơ thể của các bạn đi, đôi khi nó sẽ ngu xuẩn theo kiểu là sau này cái mặt của mình đó kiểu muốn chôn đi luôn á, không dám gặp lại người đó nữa. Bây giờ mình sẽ giả sử cho mọi người nha, một câu chuyện chính là mình đây. Ok, hôm đó mình uống rất vui với bạn bè, và trời ơi bạn bè mình biết là mình crush cái bạn đó, crush cái anh đó. Trời ơi, thứ bạn bè hại nhau nữa mọi người. Đến lúc đó đứa nào cũng xỉn mà vui quá, cơ mà nhắn tin cho ảnh đi, rồi xong nhắn tin cho người ta xong rồi thu hồi tin nhắn. Không biết làm sao thu hồi tin nhắn, sáng thức dậy thấy thu hồi tin nhắn, và trời ơi nhục không còn gì để mà tả được nữa. Nếu như mà crush người ta, muốn cua người ta mà thấy vậy là thua rồi đó. Xong rồi từ đó trở đi rút lui liền luôn mọi người. Và chỉ có thể nhắn tin một câu là em xin lỗi anh, em xin lỗi anh vì đã làm phiền anh tối qua. Trời ơi rất là nhục. Cho nên là nhớ nha, xỉn á, đã xỉn rồi thì nhét cái điện thoại vô, xin lỗi, nhét cái điện thoại vô đâu an toàn, được không? An toàn. Và bên cạnh đó làm ơn trước khi quyết định xỉn là gọi điện hay là nhắn tin cho ai là ê tao xỉn đó, ta sẽ xỉn ngày hôm nay đó, làm ơn tới hốt giùm, được không? Khi mà mình đã không có khả năng tự chủ được thì hãy nhờ một ai đó tin tưởng. Rồi ok, chị Minh hồi nãy đến giờ là chị Minh đã nói đến cái việc là các bạn phải biết mình là ai, các bạn phải dress up, hoặc là cái cách mà các bạn show up bản thân của mình ra với thế giới, nó cũng là một điều rất là quan trọng trong cái việc mà chúng ta đi thực chiến. Còn Trang thì Trang sẽ dành cho những ai mà theo cái kiểu giống như một con cọp, con hổ, con cọp hoặc con sư tử, thì mình có cái tính như thế này. Khi mà mình muốn date một ai đó, hoặc là ví dụ giống như là mình đi tìm mà một cái ứng cử viên nào đó, thì đầu tiên là mình sẽ tự đặt câu hỏi xem, sau khi biết được mình có cái gì rồi thì mình sẽ đặt câu hỏi là mình thích cái kiểu đàn ông như thế nào, thật là chi tiết. Giả sử giống như tôi thích anh phải là người yêu thích thể thao, anh là người làm business, là một người làm kinh doanh, hay anh là người làm IT, thu nhập của anh sẽ khoảng tầm bao nhiêu tiền, thì rồi xong rồi nha, anh sẽ có những cái sở thích gì đó, xong rồi sẽ viết ra, liệt kê ra. Sau đó từ từng cái gạch đầu dòng đó mình sẽ bắt đầu chia ra là behavior của người này là cái gì, được không? Rồi thường những cái hoạt động của những cái người mà có cái tính cách và sẽ có cái kiểu đó thì là họ thường sẽ làm gì. Sau khi mà mình gom nó lại rồi, thường để làm gì, xong rồi sẽ đi đâu, rồi bắt đầu mình sẽ quyết định mình tiếp cận và đi đến những nơi đó. Mình giả sử gì nè, mình thích những người đàn ông làm tài chính, cho nên á là mình sẽ thường, ví dụ như mình sẽ thường đi những cái hội thảo về tài chính, hoặc là mình sẽ thường đi những cái after party của dân làm tài chính. Chứ mình sẽ không đi ra bùi diện mọi người. Tại vì mình đi ra bùi diện là giống như là mình đi kiếm sao băng vậy đó mọi người. Tại vì sao? Giả sử như cái anh đó ảnh làm tài chính, ảnh có rất nhiều tiền đây, đúng không? Ảnh đi bùi diện ok, nhưng mà sao?
bạn bè ảnh từ nước ngoài qua. Ok, từ nước ngoài qua giờ muốn biết Bùi Viện là cái gì. 1 năm anh dẫn đi 1 lần, thì không lẽ bạn ngồi đó bạn đợi 365 ngày đợi anh ra, mà chưa chắc đợi ra được thấy anh mà còn có thể tiếp cận được anh nữa không? Mất thời gian, được không? Đổi, kiếm những chỗ khác. Kiếm những chỗ khác. Xong, sau đó đến lúc này thì những cái app nó rất là nó sẽ rất là hữu hiệu. Là mình đã chọn ra được rồi đúng không? Mình gặp cái người đó rồi mình tia, mình thấy người đó mình ưng cái bụng rồi nha. Bắt đầu là mình sẽ lên, mình check hết tất tần tật tụt trên này nha, để coi Facebook anh có gì, anh có xài Instagram hay không, anh có xài Tinder hay không. Kiểu là sẽ tìm hiểu người ta ở bên ngoài để xem coi ok, make sure lại một lần nữa là cái người này là có người mà tôi muốn thiệt. Sau khi mà cái người này là cái người tôi muốn thiệt rồi á, thì bắt đầu á, chị sẽ xem coi là người đó có vòng bạn chung với mình hay không. Nếu mà cái người đó có vòng bạn chung với mình thì mình sẽ đánh tiếng với những người bạn chung đó là ê, tôi đang crush cái người này nè, bà cũng biết á, hoặc là tôi đang crush cái người này nè, ông cũng biết đó, có gì giới thiệu cho tôi nha. Đó, từ từ approach như vậy đó. Trang, câu chuyện này quen lắm này. Em biết câu chuyện này của ai không? Của công nương Kate đi tìm hoàng tử William. Wow. Kate là một cô gái xuất thân rất là bình dân, nhưng mà từ nhỏ đã nói với bạn bè rằng đến một ngày tôi sẽ lấy hoàng tử. Và cô ấy đã bằng được để thi vào cái trường mà hoàng tử William học. Sống có mục đích. Câu chuyện thật sự là gấp lửa vô lò hay gì á? Không, cái đây là hành trình đi tìm hoàng tử. Nhưng mà có một điều là như thế này, nếu mà ai mình đi theo cái kiểu của Trang á thì 1 năm chắc được 1 anh thôi tại vì mất quá nhiều thời gian. Không có lẽ. Nhưng mà thì mình nghĩ là đấy chính là thực tế của hẹn hò đấy. Thì mình nghĩ là các cái dating app hẹn hò qua mạng nó khiến cho chúng ta nhiều khi có 10 cái mối quan hệ cùng một lúc ấy, nhưng mà cái không có cái gì nó đi đến đâu ấy. Nhưng mà thực tế là dù bạn có gặp nhau và bắt đầu cuộc trò chuyện ở đâu và lúc nào á, thì nó luôn là 200 cuộc hẹn tiếp theo, nó không bao giờ là cái cuộc hẹn đầu tiên hết. Yeah. Mà mọi người ơi, nếu như mọi người đi thực chiến á, thì có một cái cách đó mà để mọi người có thể nói chuyện với người đó dễ hơn, đó là hãy nói về cái sở thích của người ta. Mà nhớ là đừng có nổ nha mọi người. Ví dụ như là anh rất là thích về rượu đi, thì sẽ ngồi nói chuyện là em cũng đang tìm hiểu về rượu nè, anh có thể chia sẻ cho em được không? Nhưng mà thật sự là đang muốn tìm hiểu thiệt nha mọi người, được không? Chứ đừng có nổ. Đừng có nổ, người ta sẽ biết đó. Nói chung là trong vai tổ trưởng Hồng đúng không? Mọi người có xem Homeland Cha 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 không? Tổ trưởng Hồng là biết tất cả, có bằng cấp tất cả các môn đấy. Nói chung là hãy hoàn thiện bản thân để gặp ai mình cũng có thể nói chuyện được. Oh yes. Yes. Okay. Nãy giờ ngồi ghi vô để mốt em chích được 2 mũi em được đi ra đường, em mở sổ ra em coi. Em ơi, em còn cắt tóc nữa Nam ơi, em đừng quên cái việc đấy. Cái việc mà em chích ấy nó chỉ là an toàn ở bên trong thôi. Còn em sẽ xài app. Còn em mà không cắt tóc thì em sẽ bị mang tiếng là lừa tình. Em sẽ dùng một cái app để thay cái tóc của em. Ok, trước khi chúng ta kết thúc chương trình ngày hôm nay thì chúng ta sẽ đi đến điểm cuối cùng, đó là dating an toàn, văn minh và thành công rực rỡ. Thì chúng ta nên chuẩn bị cái gì? Đầu tiên là tiền đâu à? Không, giống như là khi mà Thùy Minh tuyển người giúp việc ấy, là phải biết chứng minh nhân dân trông như nào. Thì là yêu đương nó cũng bất kỳ một cái mối quan hệ nào ấy, mình phải bám được vào một cái bằng chứng thực tế nào đấy. Mình phải biết là bạn bè họ là ai, họ sống ở đâu, những cái thứ nó rất là thực tế, nó không thể giả mạo được trên mạng. Yes, chính xác luôn trời ơi. Đấy là an toàn với Thùy Minh ấy, đấy là an toàn với Thùy Minh ấy nhá. Có một cái chuyện gọi là catfish, là bị lừa tình rồi tới khi ra ngoài thì bị lừa đảo. Thì mình phải thật sự là tin vào cái trực giác của mình. Nếu mình cảm giác là không an toàn thì tốt nhất là không nên ra hẹn hò, và hãy có một cái bước chuẩn bị cho mình. Và Nam rất là hay thường làm, tức là khi mà mình đi đâu mình nên báo với một người bạn thân của mình là cái nơi mình đang đi tới, cho địa điểm, cho này kia, để cho nó tạo cái cảm giác an tâm và mình không có đi vào vùng nguy hiểm một mình. Còn khi mà mình online trên mạng mà mình có cảm giác là mình có một cái trực giác gì đấy không tốt về cái chuyện này, thì
Ngoài kia còn rất nhiều lựa chọn, các bạn đừng đưa mình vào những cái tình thế nguy hiểm. Yes. Trời ơi. Và trong cái lúc mà tìm hiểu về cái này, em phát hiện ra là nó đang có một cái triệu chứng mới. Chúng ta đã biết FOMO rồi đúng không? Thì nó có một cái mới gọi là FODA, Fear of Dating Again, nỗi sợ đi hẹn hò lại hậu lockdown. Bởi vì chúng ta gần như đã mất hết các kỹ năng giao tiếp, chúng ta đã năng lượng chúng ta ở mức thấp lè thè, thì ai cũng đang trong một cái tâm trạng là trời ơi, stress up lên, đi ra ngoài hẹn hò có vẻ là nó hơi mệt nhọc với chúng mình nhiều quá. Thì maybe đây là lúc mà chúng ta thật sự xem lại những cái mối quan hệ và những cái hẹn hò, xem coi là liệu cái nguồn năng lượng mình đang có nó nên đánh vào một cái lưới thiệt là rộng, hay là mình chỉ nên bắt đầu thu gọn lại cái nơi mình muốn tấn công, những người mình muốn gặp. Thì mình đi từng bước ra khỏi cái lockdown, bước ra khỏi cái vùng quá nhiều lựa chọn để đi tiến vào một cái sân chơi nhỏ nhỏ bé bé nhưng mà phần thưởng nó to. Đó là cái chuyện mà nghiên cứu về FODA nó đem lại cho em. Và cuối cùng, hẹn hò trên mạng hay ngoài đời thì phải thực sự là an toàn. Đó là cái điểm chung và mà cả ba host chúng tôi đều nói đi nói lại, đó là phải an toàn về tính mạng, tài sản và sức khỏe tình dục. Bakasu. Yes. Thật là mượt mà, những lời khuyên thật là mượt mà. Điều buồn cười nhất là một người dày dạn kinh nghiệm hẹn hò và thậm chí Thùy Minh đã ra một cuốn sách về các mối tình, thì cái vấn đề mà mình rút ra trong cái tập này ấy, đấy là trời ơi, hẹn hò thật là vui. Bây giờ ván đã đóng thuyền, nhớ lại chuyện này thấy thật là hoài cổ và mơ được hẹn hò trở lại. Nên các bạn, nếu các bạn đang ở một độ tuổi để hẹn hò thì hãy enjoy, đừng có vội vàng phải xích một quả hoàng tử lại để làm gì cả. Hãy coi hẹn hò nó là một cái trải nghiệm để mình thấy vui vẻ, vui sống, đừng có đặt nặng nó. Yes, trời ơi chị ơi, thiệt sự luôn á mọi người. Tức nghĩa là mình rất yêu chồng mình và mình cảm thấy rằng là mình rất may mắn khi gặp được anh. Nhưng mà hỏi mình có nhớ cái cảm giác được hẹn hò, cái cảm giác flirting, cái cảm giác hunting, cái cảm giác mà kiểu giống như là mình chập chờn để mình biết được rằng là người đó đang nghĩ cái gì hay không? Rất là vui. Trời ơi, bây giờ muốn lại hả? Khó lắm mọi người ơi, khó lắm luôn đó. Ok, cho nên là yes, hãy cứ hẹn hò khi chúng ta còn có thể từ từ, không cần phải quá gấp gáp mọi người nha. Và cái việc mà chúng ta có một cái câu của cô, mình nhớ là cái đó là của cô Pepper, cái câu này nó khá là hay, đó là chọn đàn ông thì cũng giống như là chúng ta đi mua trái cây vậy đó, thì chúng ta phải đi mua nhiều thì chúng ta mới quen tay rồi chúng ta mới chọn được cái trái ngon. Yes, trong hẹn hò cũng vậy, cho dù là giới tính nào đi chăng nữa thì hãy cố gắng hẹn hò thêm vài người nữa. Quan trọng không có phải là bạn hẹn hò với nhiều người hay không, mà quan trọng rằng đó là bạn có an toàn tình dục nè, để giữ bản thân của mình an toàn về tình dục lẫn tinh thần hay không. Và cái cuối cùng đó là hãy học cách, cho dù là bắt đầu hay chia tay thì cũng thật là văn minh nha. Tuyệt vời. Như cái tựa đề của tập này là hành trang hẹn hò, thì Nam muốn là sau cái podcast này, hành trang của mỗi người đi hẹn hò sẽ là kiến thức về tình dục, an toàn tình dục của cô Trang Chuối, kỹ năng nói chuyện thượng thừa của cô VJ Thùy Minh, cũng như là những lời khuyên về kiến thức sử dụng app của anh chàng IT Kỳ Nam, để giúp cho cái chuyện hẹn hò của các bạn thật là vui, thành công, have fun, be safe. Và hãy nhớ một chuyện là chị nghe đến cậu IT là chị sợ lắm đấy. Và các bạn ơi, khi mà các bạn bật app lên á, cái thứ đầu tiên các bạn nhìn thấy chính là cái avatar của các bạn và cái tên của các bạn. Vậy thì mình hãy luôn luôn cập nhật không chỉ phần mềm mà cập nhật luôn cả cái trình độ, cái văn minh, cái sự duyên dáng và cái kiến thức của mình, để cho chuyện hẹn hò của mình nó luôn luôn là một câu chuyện thành công. Vâng, không thể thiếu sự thành công nếu chúng ta không được đồng hành cùng với Durex. Xin được cảm ơn Durex đã tài trợ cởi mở. Và các bạn cũng lưu ý là có thể lên Shopee Mall để mua tất cả những cái hành trang an toàn về tình dục cho mình. Một lần nữa cảm ơn tất cả các khán giả của cởi mở. Hôm nay chúng ta cũng đã đến tập thứ 10, tức là một cái hành trình mình tương đối xôm rồi đúng không? Và chúng tôi hy vọng là những cái chia sẻ của mình này sẽ giúp ích tất cả mọi người. Cảm ơn mọi người đã theo dõi chương trình. Xin chào, hẹn gặp lại. Bye bye.